Hội chợ thời trang tại tuần lễ thời trang Bá Linh tung sản phẩm dành cho mọi kích cỡ. Cũng tương tự như những sự kiện thời trang danh tiếng khác thì tuần lễ thời trang tại Bá Linh là một sự kiện quy tụ hàng loạt những mẫu thiết kế với kích cỡ quần áo nhỏ hơn rất nhiều so với kích cỡ trung bình của đa số phụ nữ trên thế giới. Theo một nghiên cứu được thực hiện tại Đức Quốc vào năm 2009 cho thấy là phần lớn phụ nữ ở nước này đều mặc quần áo với size 42, lớn hơn khá nhiều so với những gì mà các sàn catwalk quốc tế đang giới thiệu. Nhằm phá vỡ sự hạn chế nói trên, hội chợ thời trang có tên là Curvy is Sexy hiện đang tung ra một loạt các sản phẩm cỡ lớn nhằm để thỏa mãn nhu cầu các tín đồ thời trang. Trong vòng 3 ngày đầu tiên của tuần lễ thời trang Bá Linh, Curvy is Sexy đã quyết định mở màn chương trình tại khu vực Telekom của thủ đô Đức Quốc. Tại hội chợ đặc biệt này, hơn 50 thương hiệu thời trang lớn nhỏ đã cùng tham gia giới thiệu các sản phẩm của mình, trong đó bao gồm cả những nhà thiết kế vốn nổi tiếng với các bộ sưu tập dành cho mọi kích cỡ. Đối với rất nhiều người mẫu thời trang hiện nay, thì công việc khiến cho họ bận rộn nhất chính là tìm cách để cân đối cơ thể. Đặc biệt là trong một thế giới mà người ta đang bị ám ảnh bởi sự mảnh mai, việc tung ra những thiết kế ôm siết vừa phải, đồng thời không che lấp đi những đường cong chính là điều mà ông George Gonzalez, một cố vấn thời trang nổi tiếng đang nhiệt liệt hưởng ứng. Từng làm việc với tư cách là một biên đạo múa và cố vấn thời trang cho chương trình Next Top Model của Đức Quốc, một chương trình kéo dài từ năm 2007 đến năm 2012 dưới sự chỉ đạo của siêu mẫu Heidi Klum. Gonzalez vẫn là một trong những chuyên gia không đánh đồng cái đẹp với sự gầy gò. Cùng với Gonzalez, nhà thiết kế Angel Rockel cũng là một trong những gương mặt nổi tiếng hiện đang cố gắng phá vỡ rào cản về kích cỡ đối với những phụ nữ đam mê thời trang. Đây là năm thứ hai mà Curvy is Sexy được tổ chức với hy vọng là có thể trở thành một trong những sự kiện nổi bật của tuần lễ thời trang tại Bá Linh.